Chỉ bằng một cái tát có thể khiến cho bạn bị choáng váng, chỉ một cú cắn có thể xuyên qua cơ thể bạn. Nhưng không cần phải sợ, nó không quan tâm đến bạn đâu, bởi vì nó chỉ săn những loài động vật lớn. Các bạn có biết chúng tôi vừa nói đến loài vật nào không? Trong số các loài thú săn mồi nổi tiếng bậc nhất thời cổ đại, phải kể tới hổ răng kiếm. Với những chiếc răng nanh dài và vóc dáng vượt trội, hổ răng kiếm đã trở thành một trong những loài động vật được biết đến nhiều nhất, ngoài khủng long. Tuy nhiên, có nhiều giả thiết cho rằng hổ răng kiếm không thực sự mạnh mẽ như bạn tưởng tượng. Chúng có thực sự là vua của lục địa Mỹ? Những gì chúng ta đã nghe trước đây, và truyền thuyết về hổ răng kiếm hung dữ và bất khả chiến bại nó là đúng hay sai? Hôm nay chúng ta sẽ theo công nghệ máy tính trở lại 10.000 năm trước đi tìm hiểu về sinh vật đáng sợ này, hổ răng kiếm. Hổ răng kiếm sinh sống ở khu vực Bắc Mỹ, cân nặng lên tới 750 pound, nặng hơn 1 trên 4 con sư tử đực lớn nhất thế giới, nặng bằng 4 hoặc 5 người đàn ông trưởng thành cộng lại. Khoảng 14.000 năm trước, loài vật này được tìm thấy trên khắp lục địa Bắc Mỹ, nhưng nó không phải là con quái vật duy nhất cùng tồn tại, còn có voi ma mút khổng lồ, bò rừng cổ đại gấu mặt ngắn cao 4 mét và loài sư tử cổ đại. Tuy nhiên, ở lục địa Bắc Mỹ, khi nói đến loài săn mồi nguy hiểm nhất thì đó chính là hổ răng kiếm. Nó được sinh ra để giết chóc ngay cả voi ma mút, cũng bị đánh bại gấu mặt ngắn khổng lồ. Cũng nằm trong thực đơn của chúng, hổ răng kiếm được cho là kẻ săn mồi nguy hiểm nhất thế giới vào thời điểm đó. 10.000 năm trước, hổ răng kiếm đã bị tuyệt chủng, chỉ còn lại hóa thạch xương và răng, và mọi người phát hiện ra hóa thạch từ những nơi không ngờ tới. Nằm ở trung tâm thành phố Los Angeles, bộ sưu tập lớn nhất của hóa thạch hổ răng kiếm đã được khai quật từ hố nhựa Rancho La Brea. Chúng được bảo tồn rất tốt, những chiếc răng nanh khổng lồ sắc như lưỡi dao dài hơn 20 cm, to hơn bàn tay con người, ngay lập tức thu hút sự chú ý của chúng tôi. Những chiếc răng nanh có răng cưa tinh xảo này chính xác thì nó làm gì? Có phải để thu hút giống cái, hay nó thực sự được sử dụng để săn con mồi? Chẳng trách các nhà khoa học lại nghi ngờ như vậy. Ngà voi hiện đại gạc của hươu đực rất mạnh mẽ, nhưng nó không thực sự được sử dụng để săn bắn. Vai trò lớn hơn của họ là thu hút giống cái để sinh sản thế hệ sau. Điều này có đúng với hổ răng kiếm không? Cho đến khi các nhà khoa học quét được răng kiếm từ dữ liệu hóa thạch hổ răng kiếm, tái tạo hình ảnh cụ thể của anh ấy thông qua công nghệ máy tính, vấn đề này đã được giải quyết. Dù hổ là họ nhà mèo, nhưng có nhiều đặc điểm không giống mèo. So sánh hình dáng cơ thể của chúng, tư thế bước đi và nhiều hành vi không giống sư tử. Đúng hơn là nó trông giống một con gấu đen hơn. Chi trước của nó khá lớn, ngực rất rộng. Tổng thể con hổ răng kiếm trông như thế nào? Giống một con gấu có đầu mèo hơn. Cơ thể với tứ chi khỏe mạnh của nó để phục vụ cho việc cận chiến với những loài động vật lớn nguy hiểm. Hổ răng kiếm không giỏi chạy bàn chân trước, rất to, kích thước của móng vuốt cũng lớn đến bất ngờ. Những đặc điểm này đều chỉ ra chúng có thể đập mạnh con mồi xuống đất. Lực của một cái tát có thể khiến con mồi bị choáng váng, thậm chí bị thương nặng. Hổ răng kiếm cũng có chân ngắn, lòng bàn chân hơi phẳng, giỏi tóm con mồi chắc chắn và chiến đấu, ngăn chặn con mồi di chuyển khi bị cắn. Nếu bạn gặp một con hổ răng kiếm, đừng chiến đấu với chúng, mà hãy nhanh chóng di chuyển, chạy thật nhanh. Tốc độ có thể là lợi thế duy nhất của con người so với hổ răng kiếm. Thông qua việc nghiên cứu thành phần hóa thạch, các nhà khoa học phát hiện con mồi ưa thích của hổ răng kiếm luôn luôn là những động vật ăn cỏ lớn nhất, chẳng hạn như voi ma mút và bò rừng thời tiền sử. Nhưng vũ lực thôi là chưa đủ, suy cho cùng, thỏ sẽ cắn khi bị dồn vào đường cùng. Những động vật ăn cỏ to lớn này cũng chống trả khi bị tấn công tại thời điểm này để sinh tồn. Bạn phải có vũ khí sắc bén, những chiếc răng nanh của chúng thực sự hiệu quả trong săn mồi. Có người sẽ tự hỏi hổ răng kiếm sử dụng răng nanh siêu lớn để săn mồi như thế nào, cắn như mèo hiện đại? Để trả lời câu hỏi này, Stephen, Đại học Southwest Wayne, Úc, tiến sĩ lo sử dụng cỗ máy giết người kỹ thuật số tạo ra một con hổ răng kiếm ảo mô phỏng chính xác hành vi cắn của hổ răng kiếm với sức mạnh của nó. Ông còn dựng lại mô hình sư tử. Hãy so sánh hai kẻ săn mồi đỉnh cao từ các thời đại khác nhau. Tất cả mọi người nghĩ hổ răng kiếm khổng lồ chắc hẳn có cú cắn kinh hồn, ít nhất là tốt hơn một con sư tử cùng kích thước. Kết quả thật bất ngờ, thực ra sức cắn của hổ răng kiếm rất yếu, giống như một con mèo yếu ớt, giống như trẻ con so với người lớn vậy, thậm chí chỉ bằng một nửa sức mạnh của một con sư tử cùng kích cỡ. Để khẳng định lại, nhóm nghiên cứu đã ấn định chỉ số lực cắn của hổ răng kiếm tương đương một con sư tử hiện đại. Nhưng xương ác của hổ răng kiếm có vẻ như sắp gãy. Khớp hàm của nó không thể chịu được lực cắn như vậy. Cuối cùng, nhóm nghiên cứu đưa ra kết luận lực cắn của hổ răng kiếm chỉ tương đương với một con chó lớn. Từ góc nhìn của động vật ăn thịt hiện đại, lực cắn của kẻ săn mồi và kích thước con mồi có liên quan chặt chẽ với vết cắn. Càng mạnh, kích thước của con mồi càng lớn. Nhưng nếu lực cắn của hổ răng kiếm ngang bằng với loài chó, thì làm thế nào nó săn được con mồi khổng lồ? So với hổ răng kiếm, họ nhà mèo hiện đại có răng nanh hình nón ngắn, và chắc chắn nó chủ yếu cắn vào lưng động vật nhỏ để săn mồi. Nhưng răng của chúng thường không thể xuyên qua da của con mồi lớn, vì vậy chúng ta chỉ có thể thay đổi chiến lược của mình.
kẹp chặt động mạch cảnh của con mồi, bóp cổ con mồi đến chết. Nhưng phương pháp này không áp dụng cho hổ răng kiếm của chúng mạnh hơn khi di chuyển theo chiều trước sau. Nhưng nó rất dễ vỡ khi lắc sang hai bên. Nếu con mồi vùng vẫy có thể khiến răng bị kẹt trong xương, vì vậy khó có khả năng hổ răng kiếm cắn vào xương sống con mồi. Hổ răng kiếm săn mồi bằng cách đang ném con mồi xuống đất, sau đó tung ra một cú lắc chết người, còn răng kiếm sẽ cắn vào chỗ nào của con mồi. Hiện tại có hai kết luận, một là cắt cổ con mồi, thứ hai là dùng răng đâm vào bụng con mồi, mổ bụng chúng. William Exton, giám đốc sinh học của Idle và Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên, cho rằng răng nanh của nó sẽ rạch ra một vết thương dài trên bụng con mồi, như một cái kéo, và hàm dưới của nó sẽ được cắn sâu vào trong cơ thể con mồi, sau đó giật ra sau. Bằng cách này, những chiếc răng sắc bén sẽ cắt được một miếng thịt. Nhưng các chuyên gia hổ răng kiếm khác cho rằng, nó sẽ không thể tấn công bụng của một loài động vật to lớn như bò rừng, bởi vì bộ phận hàm và răng nanh của hổ răng kiếm tương đối mỏng manh, cắn vào bụng có thể làm con mồi bị thương nặng, nhưng cũng có nguy cơ bị chân của con mồi đạp bị thương khi giãy chết. Vẫn còn một câu hỏi, mặc dù họ có một cặp răng kiếm nhưng nếu hổ răng kiếm không thể cắn, thì nó không gây chết người. Đường kính bụng của con vật quá lớn. Hổ răng kiếm có hàm răng dài, nhưng vì hàm dưới nằm ở giữa nên nó không thể cắn sâu được. Cho nên hổ răng kiếm chỉ có thể cắn đứt một mảng da, mà không thể giết con mồi. Những chuyên gia hổ răng kiếm này tin rằng, hổ răng kiếm sẽ sử dụng răng kiếm đâm vào cổ con mồi, trực tiếp cắt đứt động mạch cảnh, hoàn toàn không cần phải xé thịt và máu. Cho đến bây giờ, hổ răng kiếm sử dụng nanh tấn công như thế nào vẫn là chủ đề gây tranh cãi, và lý do khiến nó đột ngột biến mất 10.000 năm trước thậm chí còn có nhiều ý kiến trái chiều hơn. Một số người cho rằng hổ răng kiếm đã dùng răng nanh để tấn công. Hàm dưới của hổ răng kiếm quá đặc biệt và quá mỏng manh để có thể săn bắt những động vật nhỏ. Khi những động vật ăn cỏ lớn biến mất, hổ răng kiếm tuyệt chủng vì thiếu thức ăn. Cùng lúc với việc hổ răng kiếm biến mất, một loài thú săn mồi đỉnh cao khác xuất hiện. Những thợ săn đầu tiên ở lục địa châu Mỹ có lẽ đã đến đây qua cây cầu đường bộ giữa Nga và Alaska. Vì thế có người suy đoán con người phải chịu trách nhiệm về việc tiêu diệt loài hổ răng kiếm, nhưng không có bằng chứng chắc chắn cho tuyên bố này, chúng ta chỉ có thể suy đoán. Trong số tiếp theo, chúng tôi sẽ nói về loài động vật ăn thịt nguy hiểm nhất, loài gấu mặt ngắn khổng lồ. Nó cao 3 mét, bàn tay khổng lồ to hơn cả đầu người một tát, có thể giết chết một người. Làm thế nào loài săn mồi đáng sợ này có thể sống sót? Tại sao cuối cùng nó lại tuyệt chủng? Hãy đăng ký kênh và theo dõi nhé, chúng tôi sẽ đưa bạn tìm hiểu thêm về các loài động vật thời tiền sử con người không xứng đáng để cho nó mở miệng. Video của chúng ta đến đây là hết rồi. Nhớ like và đăng ký kênh để cùng theo dõi những video mới nhất nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại.